Xin chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ quay lại một câu chuyện cổ tích mới. Đó là sự tích cây nêu ngày Tết. Ngày ấy, không biết từ bao giờ và cũng không biết bằng cách gì, quỷ chiếm đoạt tất cả đất nước. Người chỉ ăn nhờ ở đậu và làm rẽ ruộng đất của quỷ. Quỷ đối với người ngày càng quá tai. Chúng nó dần dần tăng số phải nộp lên gấp đôi, và mỗi năm mỗi nhích lên một ít. Cuối cùng, chúng nó bắt người phải nộp theo một thể lệ đặc biệt do chúng nó nghĩ ra, là ăn ngọn cho gốc. Người không chịu, chúng nó lấy áp lực bắt người phải theo. Vì thế, năm ấy sau khi vụ gặt, người chỉ còn trơ ra là những rạ và rạ. Cảnh tượng xương bọc da tê thảm diễn ra khắp mọi nơi. Bên cạnh bọn quỷ reo cười đắc ý, người cơ hồ muốn chết rũ. Phật từ phương Tây lại có ý giúp người chống lại sự bóc lột tàn nhẫn của quỷ. Sau mùa đó, Phật bảo người đừng trồng lúa mà cào đất thành luống trồng khoai lang. Người cứ y lời làm đúng như Phật dặn. Quỷ không ngờ người đã bắt đầu có mưu kế mới để chống lại mình, nên cứ nêu đúng thể lệ như mùa trước, ăn ngọn cho gốc. Mùa thu hoạch ấy, quỷ rất hậm hực nhìn thấy những gánh khoai lúc liễu chạy về nhà người đổ thành từng đống lù lù. Còn nhà mình chỉ toàn những dây và lá khoai, là những thứ không nhai nổi. Nhưng ác nổi, thế lệ đã quy định, chúng nó đành phải cứng họng không thể nào chối cãi vào đâu được. Sang mùa khác, quỷ thay thể lệ mới là ăn gốc cho ngọn. Phật mới bảo người chuyển sang trồng lúa. Kết quả rằng quỷ lại hỏng ăn. Những hạt lúa vàng theo người về nhà, còn rạ phó mặc cho quỷ. Quỷ tức lộn ruột nên mùa sau chúng nó tuyên bố ăn cả gốc lẫn ngọn. Lần này quỷ nghĩ, cho chúng mày muốn trồng gì thì trồng, đằng nào cũng không lọt khỏi tay chúng tao. Nhưng Phật đã bàn và người thay đổi giống mới. Phật trao cho người hạt giống cây ngô để gieo khắp nơi mọi chỗ. Năm ấy lại là một lần nữa, người sung sướng trông thấy công lao của mình không ổn. Trong nhà người, thóc ăn chưa hết, từng gánh ngô đã gánh về chứ từng cót đầy ắp. Về phần quỷ, lại bị một vố cây chua tức uất hàng mấy ngày liền. Cuối cùng, quỷ nhất định bắt người phải trả lại tất cả ruộng đất, không cho làm rẽ nữa. Trong bụng chúng nó nghĩ, thà không được gì cả, còn hơn là để cho chúng nó ăn một mình. Phật bảo người điều đình với quỷ cho tạo một miếng đất vừa bằng bóng một chiếc áo cà sa. Nghĩa là người sẽ trồng một cây tre, bên trên có mắc chiếc áo cà sa. Hễ bóng tre bao nhiêu diện tích ở mặt đất là đất sở hữu của người ở. Ban đầu quỷ không thuận, nhưng sau chúng nó suy tính thấy đất tậu thì ít mà giá rất hời, bèn nhận lời. Ồ, bằng một chiếc áo cà sa là có là bao. Chúng nó nghĩ thế. Hai bên làm tờ giao ước. Ngoài bóng tre là đất của quỷ, trong bóng tre là của người. Khi người trồng xong cây tre, Phật đứng trên ngọn, tung áo cà sa bay tỏa ra thành một miếng vải tròn. Rồi Phật hóa phép làm cho cây tre cao vút mãi lên, đến tận trời. Tự nhiên trời đất trở nên âm u. Bóng của áo cà sa dần dần che kín khắp cả mặt đất. Bọn quỷ không ngờ có sự phi thường đến thế. Mỗi lần bóng áo lớn dần vào đất chúng phải dắt nhau lùi mãi. Cuối cùng, quỷ không có đất ở nữa, phải chạy ra Biển Đông. Vì thế, người ta mới gọi là Quỷ Đông. Tiếc vì đất đai hoa màu đều thuộc về tay người, quỷ rất hậm hực, cố chiêu tập binh mã vào cướp lại. Lần này
người phải chiến đấu với quỷ rất gay go vì quân đội của quỷ có đủ một bầy ác thú như là voi, ngựa, chó ngao, cá bạch xà và hắc hổ. Chúng rất hung dữ. Phật cầm gậy tầm xích đánh giúp người, làm cho quân của quỷ không tiến lên được. Sau mấy trận bất lợi, quỷ bàn cho quân đi dò xem Phật sợ gì. Phật cho chúng biết là sợ hoa quả, oản chuối và cơm nắm trứng luộc. Đối lại, Phật cũng dò hỏi và biết quân của quỷ chỉ sợ độc mỗi có mấy thứ: máu chó, lá dứa, tỏi và vôi bột. Lần giáp chiến sau đó, quân của quỷ đem không biết cơ man nào là hoa quả đến ném Phật. Phật bảo người nhặt làm lương ăn, rồi đem máu chó vẩy khắp mọi nơi. Quân của quỷ thấy máu chó sợ hoảng hồn bỏ chạy. Lần thứ hai, quân của quỷ lại đem oản chuối vào ném quân Phật. Phật bảo người nhặt làm lương ăn, rồi giã tỏi phun vào quân địch. Quân của quỷ không chịu được mùi tỏi, nên cũng cắm đầu chạy biệt tích. Đến lần thứ ba, quân của quỷ lại đem cơm nắm trứng luộc vào ném quân của Phật. Người tha hồ ăn, và theo lời Phật dùng vôi bột vung vào quỷ. Người lại lấy lá dứa quất vào chúng. Quỷ chạy không kịp, lại bị Phật bắt đầy ra biển Đông. Ngài quỷ già, quỷ trẻ, quỷ đực và quỷ cái cuốn gói ra đi. Bộ dạng của chúng vô cùng thiểu não. Chúng rập đầu sát đất cố xin Phật thương tình cho phép một năm được vài ba ngày vào đất liền để thăm phần mộ của tổ tiên cha ông ngày trước. Phật thấy chúng khóc ván cả lên mới thương hại hứa cho. Vì thế, hàng năm cứ đến ngày Tết Nguyên Đán là ngày quỷ vào thăm đất liền, thì người ta theo tục cũ trồng nêu để cho quỷ không dám bén mảng vào chỗ người đang ở. Trên nêu có khánh đất, mỗi khi gió rung thì có tiếng động phát ra để luôn nhắc bọn quỷ nghe mà tránh. Cũng trên đó có buộc một bó lá dứa hoặc cành đa mỏ hái để cho quỷ sợ. Ngoài ra, người ta còn vẽ cung tên hướng mũi nhọn về phía đông và rắc vôi bột xuống vào những ngày Tết để cấm cửa quỷ. Có câu tục ngữ: cành đa lá dứa treo cao, vôi bột rắc ngõ chớ trêu mọi nhà. Quỷ vào thì quỷ lại ra, cành đa lá dứa thì ta cứa mồm. Ngày xưa người ta còn tin rằng những lúc cần đuổi quỷ, như khi có dịch tễ chẳng hạn, thì treo một nắm lá dứa ở trước ngõ, hay vẩy máu chó khắp mọi nơi cho quỷ khỏi quấy. Đàn bà thường buộc tỏi vào dãy yếm là cũng có một mục đích gần như vậy. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Câu chuyện mang tên là Anh học trò và ba con quỷ. Các bé hãy lắng nghe nhé. Ngày xưa, ở một vùng nọ, có đôi vợ chồng nhà một phú hộ. Tuổi cũng đã khá cao, mãi mới sinh được một mụn con gái. Vì khó sinh và gia đình cũng chỉ có mỗi một đứa con, nên hai vợ chồng phú hộ hết mực cưng chiều. Cô gái lớn lên thì dung nhan đẹp đẽ, ít ai sánh bằng. Vợ chồng phú hộ lại càng nâng niu cô như vàng như ngọc. Họ bỏ rất nhiều tiền ra xây riêng cho cô con gái một ngôi lầu để ở. Khi lầu được xây xong, hai vợ chồng phú ông lại thuê người đi khắp nơi tìm những loại hoa thơm nhất để trồng xung quanh khu vườn để con gái thưởng ngoạn. Vào thời gian ấy, trong rừng sâu gần đó có xuất hiện ba con cáo, sống đã mấy trăm năm nên hóa thành quỷ. Chúng có rất nhiều phép biến hóa và thường xuyên có thói hại người. Khi chúng nghe được tin phú ông đang cho người đi tìm các loại hoa thơm để trồng cho khu vườn trong chiếc lầu mới xây của cô con gái xinh đẹp của mình, chúng đã bàn tính kế hại cô con gái của phú ông.
Chúng cùng nhau sử dụng phép thuật, hóa thành một loại hoa rất lạ và đặc biệt. Bông hoa có 3 cánh. Một cánh màu đỏ, một cánh màu xanh và cánh còn lại màu trắng. Một người tiều phu lên rừng kiếm củi, thấy loại hoa đẹp chưa từng thấy bao giờ. Bèn đánh về bán cho ông vợ chồng phú hộ, lấy được chút tiền. Khi tiều phu đưa cho vợ chồng phú hộ xem, họ ưng ngay và quyết định mua chúng để đem về trồng ở trong vườn. Tuy nhìn những bông hoa 3 màu này rất đẹp, nhưng cô con gái phú hộ lại không thích. Thế là mưu kế của 3 con quỷ bất thành. Lâu ngày, hoa dần dần tàn và héo. Lũ quỷ cũng sắp sửa bỏ đi nơi khác. Giữa lúc ấy, người làm của phú hộ đang tìm kiếm một khúc gỗ để đẽo thành then cửa chốt ở cửa buồng của cô gái. 3 con quỷ liền biến thành một khúc gỗ đẹp. Thấy thớ gỗ đẹp, người làm không ngần ngại chọn để đẽo. Vậy là mưu kế hãm hại của lũ quỷ cũng đã thành công một phần. Sau đó mấy hôm, một đêm khi cô con gái phú hộ đang ngủ say, thì một con quỷ từ chiếc then cửa chui ra, trèo lên giường để sinh sự với cô. Cô gái chống cự rất quyết liệt và kêu la inh ỏi. Biết là không xong, con quỷ hớp lấy hồn của cô gái rồi lại biến vào chiếc then cửa. Khi vợ chồng và người làm của gia đình phú hộ chạy vào phòng cô con gái, thì thấy cô đang nằm thiêm thiếp trên giường và giống như người đã chết. Ngực cô vẫn thoi thóp đập, nhưng lay mãi mà cô vẫn không tỉnh lại. Tưởng con gái mình bị bệnh nặng, vợ chồng phú hộ cho người đi mời thầy lang đến chữa trị cho cô con gái. Nhưng thầy chưa kịp tới thì đến buổi tối ngày hôm sau, khi phú hộ đang ngồi bên cạnh giường con một mình để chăm sóc, thì con quỷ thứ hai trong chiếc then cửa chui ra và hớp luôn hồn của ông. Tối hôm sau nữa, thì con quỷ thứ ba đã hớp hồn của một người làm trong nhà. Bà vợ của phú hộ kinh hãi, vội cho người đi mời một thầy phù thủy giỏi nhất làng đến để trừ tà ma quỷ dữ. Thầy phù thủy lập đàn làm phép liên tục trong 3 ngày 3 đêm liền, thì phú hộ và người hầu tỉnh lại. Chỉ còn cô con gái bị con quỷ đầu đàn nhập vào, nó quyết không chịu buông tha. Thầy phù thủy đã dở hết phép thuật, nhưng con quỷ hình như chẳng hề hấn gì. Cuối cùng, thầy cũng đành phải bất lực kéo từ, vì phép thuật đã hết, mà cô gái vẫn liệm đi trên giường, mơ mơ tỉnh tỉnh. Từ đó, người ta kháo rằng ngôi nhà đó có quỷ, nên bặt không một ai dám tới. Một ngày nọ, có một anh chàng tuấn tú tên Long đang trên đường đi thi hội. Tới đây thì lỡ độ đường, trời cũng đã bắt đầu sẫm tối. Thấy có ngôi nhà đẹp, anh ghé vào xin nghỉ nhờ một đêm. Thấy có người xin ngủ nhờ, hai vợ chồng phú ông kể lại cho Long câu chuyện mà gia đình ông đang gặp phải. Kể xong phú ông mới nói: "Chuyện là như vậy đó, tôi sợ anh ở lại đây bị lũ quỷ quấy nhiễu, chi bằng anh tìm nhà khác mà ở tạm, không kẻo lại rước họa vào thân." Long nói với vợ chồng phú ông rằng: "Tôi là người đọc sách thánh hiền, không có yêu tinh ma quỷ nào dám chiêu ghẹo. Ông bà cứ yên tâm cho tôi nghỉ nhờ đêm nay. Biết đâu tôi lại đánh đuổi được lũ ma quỷ, trừ nạn cho gia đình." Vợ chồng phú ông thấy anh chàng nói vậy nên đành đồng ý. Sau khi dùng xong bữa cơm chiều, Long khoan thai bước lên phòng. Anh chỉ xin phú ông cho mượn một ngọn đèn để đọc sách đêm và một con dao sắc đề phòng lũ quỷ tới hăm dọa. Màn đêm buông xuống, Long thắp đèn ngồi trước án thư đọc. Con dao anh luôn để bên cạnh mình. Trời dần về khuya,
Canh ba đã đến một con quỷ từ then cửa buồng cô gái chui ra, biến thành một cô gái vô cùng xinh đẹp và quyến rũ. Long vẫn điềm nhiên ngồi đọc sách, không thèm để ý. Biết là không dùng được cách này, nó biến lại vào trong then cửa. Lần tiếp theo, con quỷ thứ hai chui ra tiến tới Long với vẻ ngoài kinh dị và hung tợn. Áo trắng xóa, tóc xõa ra, đôi mắt đỏ lợm, lưỡi thè ra dài ngoẵng. Nó chạm vào người Long, nhưng anh vẫn mặc kệ thì ghen với nó. Biết không dọa được Long, nó lại trở lại chui vào then cửa. Đến lần thứ ba, lần này là con quỷ đầu đèn đang nhập vào cô gái, bước vào hù dọa. Thấy bóng chàng học trò, nó chỉ kịp thét lên vài tiếng rồi bỏ chạy. Có bậc quý nhân, chúng mày chạy mau. Lần này, Long cầm con dao chạy tới nhanh như cắt, chém nó một phát. Con quỷ đứt lìa một chân. Long chạy theo con quỷ đầu đàn tới cửa buồng cô gái, thì thấy cả ba con chui vào chiếc then cửa để lẩn trốn. Anh cầm chân con quỷ lên xem, thì hóa ra nó là chân cáo. Vì bị một nhát chém đau đớn, con quỷ đầu đàn phải thả hồn cô gái ra. Cô gái dần dần tỉnh lại. Long tới gần hỏi chuyện, biết anh chàng học trò là người cứu mình. Cô cúi đầu chào và cảm ơn anh. Long dìu cô gái tới gặp vợ chồng phú hộ, mang chiếc chân quỷ cho mọi người xem. Ai nấy cũng đều thán phục anh học trò tài giỏi. Sáng hôm sau, Long lại lên đường lên kinh ứng thí. Vợ chồng phú hộ có tặng cho anh rất nhiều vàng bạc, nhưng anh không nhận một món nào. Anh chỉ xin họ cái then cửa buồng của con gái, rồi dắt vào lưng mang theo. Đi được nửa ngày đường, anh thấy ba con quỷ từ chiếc then hiện ra, quỳ lại trước mặt xin anh tha tội, bỏ lại chiếc then cửa. Long cười và nói, không thể được. Giờ chúng mày có phép thuật tài cán gì thì cứ dở hết ra cho tao xem. Sau đó, tao sẽ cho chúng mày vào lửa. Ba con quỷ quỳ lại khẩn khoản, xin Ngài hãy tha cho chúng tôi. Chúng tôi có rất nhiều vật quý dâng lên Ngài, chỉ xin Ngài tha mạng. Long đáp, vậy chúng mày hãy đưa hết cả ra đây, nếu không thì đừng trách tao vô tình. Con quỷ thứ nhất lấy ra một cái mặt trời đựng trong túi, đưa cho Long và nói, nếu đêm xuống, hễ cứ rút mặt trời ra khỏi túi, thì trời sẽ sáng như ban ngày. Đút nó lại vào túi, thì trời sẽ tối lại như cũ. Con thứ hai lấy ra một cái mặt trăng đưa cho Long và nói, có mặt trăng này, hễ cứ đêm đến mà lôi nó ra, thì không cần phải dùng tới đèn đuốc. Còn con quỷ thứ ba tặng cho Long một con ngựa, mỗi ngày nó có thể chạy tới 1000 dặm mà không mệt. Long vui mừng nhận 3 món quà của ba con quỷ và vứt chiếc then cửa vào một bụi rậm bên vệ đường. Sau đó, Long nhảy lên lưng con ngựa và hô, ngựa hãy cho ta tới kinh đô. Lập tức, con ngựa hí lên một tiếng phi nhanh như tên bay chân không chạm đất. Chỉ một lát sau, nó đã đưa anh tới cổng của hoàng thành. Long tìm một ngôi nhà trọ để chuẩn bị mọi thứ cho kỳ thi còn vài ngày nữa là diễn ra. 3 ngày sau, cuộc thi bắt đầu. Long làm bài thi rất tốt, cho nên vừa thi xong buổi sáng, anh nhớ tới vợ mình. Sẵn có con ngựa quý chạy nhanh như gió, anh nhảy lên lưng bảo nó chở anh về quê nhà. Ngựa phóng nước đại, chỉ chập tối anh đã tới nơi. Anh khẽ gọi cửa vợ. Người vợ vừa chợp mắt tỉnh dậy rất kinh ngạc khi thấy chồng mình vừa đi thi được mấy ngày nay đã quay trở về. Long không muốn đánh thức cha mẹ dậy, nên dặn vợ giấu kín chuyện này.
Hai vợ chồng cả đêm trò chuyện to nhỏ. Rồi trời hừng sáng, Long lại lên ngựa trở về Kinh Thi. Mặc dù đêm ấy hai vợ chồng đã trò chuyện rất nhỏ, nhưng tiếng rì rầm vẫn làm thức tỉnh cha mẹ Long ở buồng kế bên. Hai ông bà không hề biết là con trai mình về, mà chỉ nghĩ chắc con dâu mình có nhân tình phản bội con trai. Cho nên sáng hôm sau khi tỉnh dậy, lúc ấy Long đã phi ngựa trở về kinh. Hai ông bà vào buồng gặng hỏi con dâu. Vợ Long nghe lời chồng bảo giữ kín chuyện, nhưng sao biết không giữ được nữa, nên đành phải nói hết toàn bộ chuyện đêm qua cho bố mẹ chồng nghe. Cùng với việc chồng mình diệt trừ quỷ và được chúng tặng 3 vật quý để xin tha mạng. Nhưng hai ông bà sao có thể tin được một câu chuyện lạ lùng và khó tin đến như thế, nên họ trách mắng cô con dâu một cách thậm tệ, đổ cho cô là phản bội chồng mình. Vợ của Long vì không thể minh oan cho mình được, nên cô chỉ biết ngồi ôm mà khóc nức nở. Mai hôm đó, chiều Long lại phi ngựa về, được tận mắt thấy con trai mình trở về với con ngựa thần. Hai ông bà mới tin cô con dâu nói thật. Long kể lại mọi chuyện cho bố mẹ cùng nghe. Sáng hôm nay, khi cha mẹ chưa thức dậy thì con vội lên ngựa vào kinh. Vừa vào đến kinh thì cũng là lúc loa trường thi bắt đầu xứng tên những người thi đậu. Khi con nghe thấy tên mình, con mừng quá vội tới nhà trọ thu xếp hành lý, trả tiền trọ và phi thẳng ngựa về nhà. 3 ngày nữa, con lại phải lên kinh để còn dự buổi yến tiệc cho nhà vua chiêu đãi các ông nghè ở điện Thiên Quang. Nghe thấy con kể con ngựa thần có thể ngày chạy cả 1000 dặm, người cha ngỏ ý muốn được cưỡi thử một lần. Long hỏi cha: cha muốn đi chơi đâu xa? Người cha mới đáp: cha muốn được vào tận Đồng Nai, Gia Định chơi một chuyến. Long nói: dạ được thưa cha. Sáng hôm sau, cơm nước xong xuôi, người cha nai nịch chỉnh tề bước ra sân. Long cầm lấy chiếc cương trao cho cha mình. Ông vừa hô một tiếng Gia Định, lập tức con ngựa phi như gió phóng đi phùn vụt, cho tới tận lúc mặt trời bắt đầu khuất núi. Nó lại phóng như tên bay, đưa ông trở về tới tận cửa sân nhà. Ông mở tay nải lấy quà ông mua ở Gia Định cho mọi người ăn thử, rồi kể những chuyện tai nghe mắt thấy ở vùng đất ông vừa du ngoạn. Mẹ Long thấy chồng ca ngợi ngựa thần đi nhanh, bà cũng ngỏ ý muốn được đi chơi Gia Định một chuyến cho biết. Sáng hôm sau, Long dắt ngựa ra sân rồi đỡ mẹ ngồi lên yên. Nhưng ngựa chưa kịp bước đi thì nó đã ngã khuỵu xuống đất, hất mẹ Long ngã lăn xuống sân. Từ trong con ngựa, một làn khói trắng bay ra cuộn lên trời cao. Mọi người chạy lại thì con ngựa đã chết. Thì ra mẹ Long đã cưỡi ngựa không đúng thời điểm. Bà cưỡi đúng lúc bà bị kinh, nên ngựa thần hoảng sợ bỏ lốt ngựa bay về trời. Mất đi ngựa quý, Long còn đang có nguy cơ đứng trước một tội khi quân, vì chỉ còn 1 ngày nữa là đại tiệc nhà vua mở sẽ diễn ra. Đường từ nhà lên kinh cũng phải mất 2 ngày trời nếu cưỡi ngựa. Không còn cách nào khác, Long lập tức lên kinh với một con ngựa thường mà không kịp từ biệt vợ con. Con ngựa phi tới tối mịt mà vẫn chưa đi được nửa đường. Nằm nghỉ tại một quán trọ ven đường, Long rất lo lắng. Chợt anh nhớ tới túi mặt trời mà con quỷ thứ nhất tặng. Anh liền nghĩ ra một diệu kế. Ngày hôm sau, Long lại cho ngựa phi nước đại tới kinh thành. Nhưng cứ hễ khi mặt trời sắp khuất núi là anh lại liền lôi mặt trời trong túi ra treo trước đầu ngựa. Một điều kỳ lạ đã xảy ra từ trước giờ chưa từng có.
đâu đâu cũng không thấy tắt ánh mặt trời. Cho tới khi con ngựa đưa Long tới trước điện Thiên Quang, Long mới cất mặt trời của mình vào túi. Khi ấy, trời lại tối sẫm chuyển sang đêm. Long buộc ngựa vào cột rồi nhanh chân bước vào điện. Nhưng cũng đã quá trễ. Mọi người ngồi đợi mãi không thấy đêm xuống. Thức ăn thì đã nguội cả. Sau cùng, nhà vua lệnh cho mọi người cứ 4 người một mâm bắt đầu tiệc. Khi Long bước vào thì bữa tiệc cũng đã gần tàn. Biết việc đến trễ có thể khiến mình tội rơi đầu, nên anh cởi mũ, phủ phục trước sân điện. Anh lấy lý do mãi không thấy trời tối để mong vua giảm nhẹ tội. Nhà vua tha tội cho anh, nhưng để anh biết lỗi của mình. Vua đã nhiệm anh về làm tri huyện cho một huyện mà đã có rất nhiều vụ án ma không thể lý giải. Mặc dù anh nghe được rất nhiều lời đồn ra đồn vào rằng hễ cứ ai được bổ nhiệm tới vùng này làm tri huyện là y như rằng bị ma quỷ hành hạ đến chết. Nhưng anh vẫn ung dung nhận chỉ của nhà vua. Theo phong tục tập quán của vùng này thì hễ mỗi khi có quan mới đến bổ nhiệm là nhân dân trong huyện đều phải mang lễ vật tới để chào vị quan mới. Cho nên những ngày đầu mới về nhậm chức tri phủ, dân làng rồng rắn nhau mang lễ vật tới đầy cả công đường. Long vui vẻ tiếp chuyện dân làng, nhưng anh nhất quyết từ chối không nhận mọi lễ vật. Anh dặn dò kín đáo quân lính rằng cứ mỗi khi toán dân nào ra về thì bám theo họ để biết tung tích. Đến ngày thứ 3, một trong những người lính mà Long phái âm thầm đi theo gót chân 2 người dân đội một mâm lễ trở về. Người lính này theo mãi, bóng chiều đã ngã mà vẫn không thấy họ tới nơi. Cho tới khi ánh mặt trời tắt hẳn thì mới thấy họ tiến sát tới một chiếc giếng hoang bên cạnh đường. Đột nhiên, họ đội cả mâm lễ xuống dưới giếng rồi biến mất trước sự kinh hãi của người lính. Anh ta vội chạy trở về để báo lại tình hình cho quan tri huyện biết. Sáng hôm sau, Long hạ lệnh cho một toán lính huyện tới tác cạn cái giếng ấy. Họ ra sức tác suốt cả một ngày, nhưng thật lạ lùng, tác được bao nhiêu, nước lại đầy ắp bấy nhiêu. Mấy ngày sau nữa, công việc cũng không nhích lên được tí nào. Bọn lính huyện cảm thấy rất chán nản. Một đêm nọ, vào giữa canh khuya, một người lính nằm ngủ bỗng thức giấc, thấy có 2 con quỷ đang ngồi vắt vẻo trên cành cây nói chuyện với nhau. Một con hỏi: nếu chúng nó kéo tới đông thì có tác cạn chăng? Con kia nó mới đáp: nhiều người cũng vô ích thôi, chỉ có rồng mới có thể tác cạn, ngoài ra không có cách nào khác. Người lính bàn đem câu chuyện ấy trình lên quan. Long nói ngay: chính ta là rồng đây, ta sẽ thân hành tác cạn giếng. Nói xong, Long cưỡi ngựa về tận nơi. Sau khi xem xét tình hình, quan xoắn lấy áo quần, cầm lấy gầu tác lấy tác để. Quả nhiên, chỉ một mình Long đã làm cho nước giếng dần dần cạn thấu đáy. Khi giếng đã cạn hết, cả quan và lính đều không tìm thấy quỷ. Giữa ban ngày, quỷ có phép tàng hình, mắt người không thể nhìn thấy được. Nhưng đêm đến, quỷ lại dựa vào tối trời, lẫn lúc trốn nấp trong các hang hốc, làm cho Long và lính hầu tìm hết hơi mà không ra. Họ thắp đuốc lên nhưng bó đuốc nào hễ đưa vào hang cũng đều tắt ngấm, không thể chụm lên được. Long sực nhớ tới món quà tặng, bèn mở túi lấy mặt trời ra treo trên đầu ngọn tre. Lập tức, cả một vùng sáng rực như ban ngày.
Nhưng vì là ban ngày nên quỷ lại tàng hình lọt khỏi con mắt của mọi người. Sau cùng, Long nhớ đến món tặng vật thứ hai. Vừa đưa ra khỏi túi, mặt trăng tỏa một thứ ánh sáng dịu mát vào khắp mọi nơi. Long liền mang mặt trăng đi lần xuống giếng, tiến vào các hang cốc. Dưới ánh sáng trăng, quỷ đành lộ mặt, không thể tàng hình nổi. Cho nên chỉ một chốc, chưa dập miếng bã chầu, quan và lính đã tóm được hai con quỷ. Đó là hai con xà tinh quen thối hại người, thường dùng một cái hang ở đáy giếng làm xà huyệt. Trước mặt Long, hai con quỷ cúi đầu vang lại xin quan, xin phúc tha cho tính mạng. Từ rày không dám làm hại ai nữa. Long sai lính giải chúng đầy đi thật xa. Từ đấy, dân huyện ấy sống yên ổn. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Chúng ta sẽ đến với câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Câu chuyện có tên là Sự tích chú Cuội. Ngày xưa, ở một miền nọ có chàng cuội làm nghề đốn củi. Tất cả tài sản của cuội chỉ có một chiếc rìu. Một hôm, như thường lệ, cuội vác rìu đi vào trong rừng sâu tìm cây mà chặt. Khi lội qua một con suối nhỏ, cuội bỗng giật mình trông thấy một cái hang hổ. Nhìn trước nhìn sau, chỉ thấy có 4 con hổ con đang vờn nhau trước hang. Cuội bèn xông đến vung rìu bổ cho mỗi con một nhát lăn quay ra đất. Nhưng vừa lúc đó, con hổ mẹ cũng về tới nơi. Nghe một tiếng gầm kinh khủng ở sau lưng, cuội chỉ kịp quăng rìu leo thoăn thoắt lên một ngọn cây cao. Từ trên cây nhìn xuống, cuội thấy hổ mẹ lồng lộng trước đàn con đã tắt thở. Nhưng chỉ một lát sau, hổ mẹ bỗng bỏ con nằm đấy, lẳng lặng chạy đến một gốc cây gần chỗ cuội ẩn. Miệng đớp lấy một ít lá cây, rồi trở về nhai mớm cho đàn con. Khoảng một lúc sau, bọn hổ con tự nhiên cục cựa, vẫy đuôi rồi sau đó lại đi đứng chạy nhảy như thường. Biết đấy là cây thuốc thần, cuội chờ cho hổ mẹ tha con đi nơi khác. Lần xuống tìm đến cây thuốc kia, đào gốc vác về. Dọc đường, cuội gặp một ông lão nằm vật trên bãi cỏ. Cuội ghé lại xem thì ra ông lão đã chết. Chàng đốn củi liền đặt gánh xuống, không ngần ngại rút ngay mấy chiếc lá quý, rồi cúi xuống nhai mớm vào miệng cho ông lão. Thật mầu nhiệm làm sao. Mớm vừa xong, ông lão đã mở bừng mắt tỉnh dậy. Ông hết lời cảm ơn chàng trai cứu mạng và hỏi chuyện. Thật tình, cuội kể lại tất cả. Nghe xong, ông lão mới kêu lên: Trời ơi, lão từng nghe nói cây này vốn tên là cây đa có phép, cải tử hoàn sinh. Thật là lão có phúc mới gặp được con. Con hãy chăm vun bón cho nó để cứu thiên hạ. Nhưng nhớ đừng có tưới bằng nước bẩn mà cây bay lên trời đó. Nói rồi, ông lão chống gậy ra đi. Còn cuội thì gánh cây về trồng ở góc vườn để tiện chăm sóc hàng ngày. Luôn luôn nhớ lời ông lão dặn. Ngày nào cuội cũng tưới cây bằng nước giếng trong. Từ ngày có cây thuốc quý, cuội cứu sống được rất nhiều người. Hễ nghe nói có ai vừa nhắm mắt tắt hơi là cuội lập tức mang lá cây đến tận nơi cứu chữa. Tiếng đồn cuội có phép lạ lan đi khắp nơi. Một hôm, cuội lội qua sông thấy xác một con chó chết trôi. Thương tình, cuội vớt lên rồi dở lá dắt ở trong mình ra cứu chữa cho nó sống lại. Con chó quấn quýt theo cuội tỏ lòng biết ơn. Từ đấy, cuội có thêm một con vật tinh khôn làm bạn. Một lần khác có một lão phú hộ ở làng bên, hớt hơ hớt hải chạy đến tìm cuội vật này xin cuội cứu cho đứa con gái của mình vừa sảy chân chết đuối. Cuội vui lòng mang theo về nhà và đưa lá ra chữa. Chỉ một lát sau, mặt cô gái đen tái nhợt bỗng hồng hào hẳn lên. Rồi nàng mở bừng mắt ra, vươn vai ngồi dậy.
Lão Phú Ông xiết bao mừng rỡ, bảo Cụi muốn lấy gì cứ việc chọn tùy thích. Cụi mới ngỏ ý rằng chỉ muốn lấy cô gái làm vợ. Biết Cụi là ân nhân của mình, cô gái thuận làm vợ chàng. Lão Phú Ông cũng bằng lòng gả con cho Cụi. Vợ chồng Cụi sống với nhau thật vui vẻ êm ấm. Nhưng trong vùng có bọn con trai hồi trước vẫn ngấp nghé cô gái của lão Phú Ông. Nay thấy bông hoa thơm tự nhiên lại lọt vào tai chàng đốn củi, thì ngấm ngầm ghen tị và cố tìm cách hãm hại cho bỏ ghét. Một hôm, chờ lúc Cụi lên rừng, chúng xông đến định bắt lấy vợ Cụi. Không ngờ vợ Cụi chống cự quyết liệt, chúng bèn giết chết. Giết đoạn, chúng vẫn sợ bị lộ, vì biết Cụi có phép chữa cho người ta sống lại, nên chúng lại moi ruột người đàn bà vứt xuống sông, rồi mới kéo nhau đi. Khi Cụi gánh củi trở về thì thấy vợ đã chết lạnh từ bao giờ rồi. Cụi vội bứt lá để mớm, nhưng mớm bao nhiêu vẫn không công hiệu, vì không có ruột thì làm sao mà sống lại được. Thấy chủ khóc lóc thảm thiết, con chó lại gần xin hiến bộ ruột của mình để thế vào bộ ruột của cô chủ. Cụi chưa từng làm thế bao giờ, nhưng cũng liều nhắm mắt mượn bộ ruột chó thử cứu cho vợ mình xem sao. Quả thực sau khi lắp ruột vào, vợ Cụi lại sống lại như trước. Thương con chó vì chủ mà chết, Cụi bèn nặn thử một bộ ruột bằng đất lắp vào bụng con chó, rồi nhai lá thuốc dịch vào. Không ngờ con chó cũng đứng dậy, vẫy đuôi liếm vào tai Cụi. Vợ với chồng, người với vật từ đây lại quấn quýt hơn trước. Nhưng Cụi không ngờ rằng cũng từ đấy, tính nết của vợ mình có phần thay đổi. Người đàn bà ấy dường như lú ruột lú gan, bảo một đàn làm hoàng một nẻo. Điều đó làm cho Cụi lắm lúc bực cả mình. Cụi rất lo, vì không biết bao nhiêu lần chồng dặn vợ: có đái thì đái bên Tây, chứ đái bên Đông cây dông lên trời. Thế mà vợ Cụi nào có nhớ cho lời dặn quan trọng ấy. Một buổi chiều, chồng còn kiếm củi chưa về, vợ Cụi đang hái rau ở vườn phía đông bỗng thấy mót, bèn chạy vội lại gốc cây quý của chồng, chẳng còn nhớ gì đến lời dặn. Cứ thế mà vén váy lên. Không ngờ vừa đái xong, tự nhiên cả một vùng đất chuyển động, cây cối xung quanh rung lên và gió thổi ào ào. Được một chốc, cây đa lông gốc bật rễ, rồi lừng lững bay lên trời. Giữa khi Cụi đã bước chân về đến cổng, thoáng thấy cây quý sắp bay mất. Bên cạnh đó có cả người vợ đang kêu ôm sòm. Cụi đoán ra nông nổi, lập tức vứt ngay gánh củi, nhảy bổ đến toan níu cây lại. Nhưng cây lúc ấy đã rời khỏi mặt đất lên quá đầu người. Cụi chỉ còn kịp móc rìu vào rễ cây cốt để kéo cây xuống, nhưng cây vẫn một mực bốc lên, không sức nào có thể ngăn lại. Về phía Cụi, chàng cũng nhất định không chịu buông rìu. Thành thử cây thần kéo cả người Cụi bay lên mãi, cuối cùng đến tận cung trăng. Từ đấy, Cụi ở luôn tại cung trăng với cây đa của mình. Cho nên ngày nay mỗi khi nhìn lên mặt trăng, ta luôn luôn thấy bóng của Cụi dưới gốc cây thuốc quý. Người ta kể rằng mỗi năm cây đa chỉ rụng có mỗi một lá mà thôi. Ai nhặt được lá cây ấy thì có thể dùng để cứu chữa người chết sống lại. Những con cá heo cũng biết như vậy, cho nên nếu lá rơi xuống biển, chúng tranh nhau đớp lấy coi như là củ quý để làm thuốc cứu chữa cho tộc loài. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Chúc các bé vui vẻ và thật ngoan nhé. Chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích mới. Đó là câu chuyện Nàng Bạch Tuyết và Bảy Chú Lùn. Ngày xưa, giữa mùa đông giá rét, tuyết rơi trắng như bông,
Có một bà hoàng hậu ngồi khâu bên cửa sổ khung gỗ mun. Bà mãi nhìn Tuyết nên kim đâm phải tay. 3 giọt máu rơi xuống tuyết. Thấy máu đỏ pha lẫn tuyết trắng thành một màu tuyệt đẹp, bà mới nghĩ bụng: ước gì ta đẻ được một người con gái, da trắng như tuyết, môi đỏ như máu và tóc đen như khung gỗ cưỡi này. Sau đó ít lâu, bà đẻ được một cô gái, da trắng như tuyết, môi đỏ như máu và tóc đen như mun. Vì vậy, bà đặt tên con là Bạch Tuyết. Bạch Tuyết vừa ra đời thì mẹ đã mất. 1 năm sau, vua lấy vợ khác. Bà này đẹp lắm, nhưng kiêu căng tự phụ, độc ác và không muốn ai đẹp bằng mình. Bà có một cái gương thần. Khi soi vào, bà hỏi: gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Thì gương mới đáp rằng: tâu hoàng hậu đẹp nhất nước ạ. Biết gương nói thật, bà rất sung sướng. Nhưng khi Bạch Tuyết càng lớn lại càng đẹp ra. 5 lên 7, cô đã đẹp như tiên sa, đẹp hơn cả hoàng hậu. Một hôm, hoàng hậu lại hỏi gương: gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Thì gương mới đáp: xưa kia bà đẹp nhất trần, ngày nay Bạch Tuyết muôn phần đẹp hơn. Hoàng hậu nghe nói giật mình, ghen tức tái mặt đi. Từ đó, mỗi khi thấy Bạch Tuyết, hoàng hậu lại tức điên lên. Ngày ngày sự kiêu ngạo và lòng đố kỵ khiến mụ lúc nào cũng bứt rứt. Mụ cho gọi một người đi săn đến và bảo: ngươi hãy đem con bé này vào rừng cho khuất mắt ta, giết chết nó đi, mang tim gan nó về đây cho ta. Người đi săn vâng lệnh, đem cô bé đi. Khi bác ấy lấy dao ra để chọc tiết thì cô bé vô tội van khóc: bác ơi, bác đừng giết cháu xin ở lại trong rừng không về lâu đài nữa. Thấy cô bé xinh đẹp quá, bác thợ săn lại thương hại và bảo: tội nghiệp, thôi cháu đi đi. Bác nghĩ bụng, rồi thú dữ cũng đến ăn thịt nó mất. Nhưng bác thấy hình như cất được một gánh nặng trong lòng vì không phải giết người. Vừa lúc đó, một con hoảng nhỏ nhảy tới. Bác giết con hoảng, lấy tim gan đem về nộp cho hoàng hậu, nói dối là tim gan của Bạch Tuyết. Người đàn bà độc ác đó sai đầu bếp xào lên cho mụ ăn. Mụ đinh ninh đó là tim gan của Bạch Tuyết, ăn cho bằng hết. Một mình thui thủi trong rừng sâu, Bạch Tuyết sợ hãi. Cô cứ cắm đầu chạy, giẫm phải gai và đá nhọn, chảy cả máu ở chân. Thú dữ lượn quanh cô nhưng không đụng chạm đến cô. Cô đi mỏi cả chân. Đến chập tối, thấy một cái nhà nhỏ, liền vào để nghỉ. Trong nhà cái gì cũng bé tí ti, nhưng đẹp và sạch lắm. Trên bàn trải khăn trắng tinh, có 7 cái đĩa con. Một đĩa có một cái thìa con, một cái cốc con. Sát tường kê 7 chiếc giường nhỏ phủ khăn trắng như tuyết. Bạch Tuyết đang đói và khát, liền ăn ở mỗi đĩa một tí rau, tí bánh, và uống ở mỗi cốc nước một hớp rượu vang, vì cô không muốn ai phải mất phần. Đến khi cô mệt quá, muốn đi ngủ, nhưng không có giường nào nằm vừa. Cái thì dài quá, cái thì lại quá ngắn. Cô thử đến cái thứ 7 mới thấy vừa, liền vào đó ngủ. Đến tối mịt, các người chủ căn nhà mới về. Đó là 7 chú lùn làm công việc đào mỏ. Họ thắp 7 ngọn nến lên. Họ cảm thấy có ai đó đã đến nhà của mình. Một chú mới nói:
ai đã ngồi vào ghế của tôi? Chú thứ hai cũng nói, ai đã ăn ở đĩa của tôi? Chú thứ ba thì nói rằng, ai đã ăn ít bánh của tôi rồi? Chú thứ tư mới nói, ai đã ăn ít rau của tôi? Chú thứ năm mới nói là, ai đã dùng chiếc đĩa của tôi? Chú thứ sáu mới trả lời, ai đã dùng dao của tôi? Đến chú thứ bảy, ai đã uống vào cốc của tôi vậy? Một chú nhìn quanh rồi đi lại giường của mình, thấy có chỗ trũng ở đệm, chú bèn nói, ai đã trèo lên giường của tôi? Những chú khác cũng lại giường mình và nói, có ai đã nằm vào giường của tôi rồi? Chú thứ bảy nhìn vào giường của mình thì thấy Bạch Tuyết đang ngủ. Chú gọi các chú kia đến, ai nấy đều ngạc nhiên. Họ cầm 7 ngọn đèn soi cho Bạch Tuyết và reo lên, lạy Chúa, cô bé này đẹp quá. Các chú mừng lắm, để yên cho cô ngủ. Sáng hôm sau, Bạch Tuyết dậy, thấy 7 chú lùn, cô hoảng sợ, nhưng họ thân mật hỏi, cô tên là gì? Cô mới đáp, dạ em là Bạch Tuyết. Họ lại hỏi, sao cô lại đến đây? Cô kể cho họ nghe là vì ghẻ muốn giết cô. Người thợ săn đã để cho cô sống. Cô đã chạy suốt ngày mãi cho đến khi thấy nhà của họ. Các chú lùn bảo cô có muốn giúp chúng tôi một tay làm cái việc trong nhà này không? Cô sẽ nấu nướng, làm giường, giặt giũ, khâu vá, thêu thùa. Cô sẽ quét tước và dọn dẹp. Ở lại đây với chúng tôi, cô sẽ chẳng thiếu thứ gì. Kể từ đó, Bạch Tuyết ở với các chú lùn. Cô làm công việc nội trợ. Sáng sớm, các chú lùn vào mỏ lấy quặng và vàng cho đến chiều tối. Bạch Tuyết làm thức ăn sẵn để cho họ về ăn. Suốt ngày, cô ở nhà một mình. Các chú lùn dặn dò, cẩn thận, đề phòng mụ dì ghẻ đấy. Thế nào rồi mụ cũng biết là cô ở đây. Đừng có cho ai vào nhà. Về phần của hoàng hậu, mụ cứ đinh ninh là đã ăn tim gan của Bạch Tuyết. Từ nay thì mình đẹp nhất trần đời. Mụ ta lại hỏi gương, gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Gương mới đáp, xưa kia bà đẹp nhất trần, ngày nay Bạch Tuyết muôn phần đẹp hơn. Nàng ở khuất núi khuất non, tại nhà của 7 chú lùn xa xa. Mụ giật mình vì biết rằng gương không bao giờ nói sai. Người thợ săn đã lừa mụ và Bạch Tuyết còn sống. Mụ lại nghĩ cách hại Bạch Tuyết. Mụ đứng ngồi không yên vì thấy mình vẫn chưa là đẹp nhất nước. Sau mụ tìm ra một kế. Mụ bôi mặt và ăn mặc giả là một bà lão bán hàng xén, không ai nhận ra được. Mụ cải trang rồi vượt 7 ngọn núi đến nhà của 7 chú lùn và gõ cửa. Lão có hàng đẹp bán đây. Bạch Tuyết nhìn qua cửa sổ nói, chào bà bán gì đấy? Toàn là cú đẹp, dây buộc, áo lót đủ các màu. Rồi mụ cho cô xem một chiếc áo lót chẽn bằng sa tanh ngũ sắc. Bạch Tuyết nghĩ bụng, đây không phải là hoàng hậu, mình cho vào được. Cô bé mở cửa cho mụ vào và mua chiếc áo lót. Mụ bảo cô, con ơi, con buộc vụng lắm, lại đây bà buộc cho. Bạch Tuyết không chút e ngại, để mụ buộc hộ. Mụ buộc thoăn thoắt, thích chặt quá. Bạch Tuyết không thở được nữa, ngã lăn ra đất, bất tỉnh nhân sự. Mụ nói, thế là hết đời con đẹp nhất. Rồi mụ vội vã ra về. Tối đến, 7 chú lùn về nhà,
thấy Bạch Tuyết nằm xoài trên mặt đất, không động đậy thì hoảng sợ lắm. Họ nhấc cô lên, thấy áo lót buộc chặt quá, bèn cắt đôi ra. Cô lại khe khẽ thở, rồi dần dần sống lại. Sau khi nghe cô kể chuyện vừa xảy ra, các chú lùn mới bảo cô rằng bà già bán hàng kia đúng là mụ hoàng hậu độc ác. Từ rày cô phải cẩn thận, chúng tôi vắng nhà thì chớ có cho ai vào nhé. Về tới nhà, mụ dì ghẻ vội đến trước gương và hỏi: Gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Gương mới đáp: Xưa kia bà đẹp nhất trần, ngày nay Bạch Tuyết muôn phần đẹp hơn. Nàng ở khuất núi khuất non, tại nhà của bảy chú lùn xa xa. Nghe nói vậy, hoàng hậu cảm thấy máu sôi lên vì căm giận. Mụ biết là Bạch Tuyết đã được cứu sống lại. Mụ nói: Được rồi, thế nào tao cũng lập mưu trừ khử được mày. Rồi mụ phù phép làm một cái lược có thuốc độc, và mặc giả làm một bà lão khác lần trước. Mụ vượt 7 ngọn núi đi đến nhà của 7 chú lùn, gõ cửa và nói: Bà có hàng đẹp bán đấy. Bạch Tuyết ngó qua cửa sổ, nói to: Bà đi đi, tôi không được phép cho ai vào đâu. Mụ già mới nói: Thì ai cấm con xem cơ chứ. Rồi nó giơ cho Bạch Tuyết xem cái lược có thuốc độc. Cô thích cái lược quá, siêu lòng chạy ra mở cửa. Mụ già mới nói: Để bà chải cho đẹp nhé. Bạch Tuyết chẳng ngần ngại gì, để cho mụ chải đầu. Lược mới đụng vào tóc, Bạch Tuyết đã bị độc, ngã lăn ra bất tỉnh nhân sự. Con mụ gian ác nói: Thế là cô gái đẹp tuyệt vời đã đi đời nhà ma rồi. Rồi mụ bỏ đi. Mai sau, bấy giờ đã muộn. Chẳng mấy chốc, 7 chú lùn đã về đến nhà. Thấy Bạch Tuyết nằm chết cứng dưới đất, họ nghi ngay thủ phạm là mụ dì ghẻ. Họ tìm thấy một cái lược ở trên đầu của Bạch Tuyết. Vừa gỡ lược ra thì Bạch Tuyết đã sống lại ngay. Kể lại sự việc cho các chú nghe. Các chú dặn dò cô phải cẩn thận, bất cứ ai đến cũng đừng mở cửa cho vào. Hoàng hậu về nhà soi gương hỏi: Gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Gương vẫn trả lời như trước: Xưa kia bà đẹp nhất trần, ngày nay Bạch Tuyết muôn phần đẹp hơn. Nàng ở khuất núi khuất non, tại nhà của 7 chú lùn xa xa. Nghe thấy thế, hoàng hậu tức điên lên, thét lên: Con Bạch Tuyết mày phải chết. Mụ vào một cái phòng rất kín trong lâu đài, nơi không ai được bước chân tới. Mụ tẩm thuốc độc vào một quả táo. Quả táo trông rất ngon, nửa đỏ nửa trắng, ai thấy cũng muốn ăn cả. Nhưng cắn một miếng vào là chết tươi. Sau khi đã chuẩn bị quả táo, mụ bôi mặt, ăn mặc giả làm một bà nông dân, vượt 7 ngọn núi đến nhà của 7 chú lùn. Mụ mới gõ cửa. Bạch Tuyết thò đầu ra cửa sổ, nói: Tôi không được phép cho ai vào đâu, 7 chú lùn đã cấm rồi. Mụ nông dân kia bảo: Thôi cũng được, tôi có nhiều táo lắm, để cho cô một quả. Bạch Tuyết mới nói: Không, cháu không được phép lấy gì đâu ạ. Mụ già mới nói: Cô sợ ăn phải thuốc độc ư? Trong đây này, tôi bổ quả táo ra làm đôi. Cô ăn nửa đỏ chín rất đẹp, tôi ăn nửa trắng nhé. Mụ già bỏ thuốc độc vào quả táo rất khéo, chỉ nửa đỏ có thuốc độc thôi. Bạch Tuyết thèm ăn quả táo quá,
Thấy mụ ăn táo mà không sao cả, cô bèn cầm lấy phần của mụ đưa. Khi cô vừa cắn một miếng thì ngã lăn ra chết. Mụ gườm gườm nhìn cô, cười khanh khách và nói: "Trắng như tuyết, đỏ như máu, đen như mung. Lần này những thằng lùng hết đường cứu sống mày." Về đến cung hoàng hậu hỏi: "Gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được giường như ta?" Gương đáp: "Tâu hoàng hậu đẹp nhất nước ạ." Lúc đó lòng mụ mới được thư thái, sự thư thái của kẻ đố kỵ. Những chú lùn về nhà thấy Bạch Tuyết đã tắt thở, nằm dài trên mặt đất. Họ nâng cô dậy, tìm xem có dấu vết chất độc nào không. Họ nới áo cho cô, chải đầu cho cô, lấy nước và rượu tắm rửa cho cô, nhưng chẳng ăn thua gì. Cô đã chết thật rồi. Họ đặt cô lên giường. Cả 7 người ngồi quanh thi hài than khóc ròng rã 3 ngày. Họ muốn chôn cô, nhưng thấy sắc mặt cô tươi, má cô ửng hồng như người sống, thì mới nói: "Ai nỡ vùi cô xuống đất đen." Họ đặt xác cô vào một cổ quan tài bằng thủy tinh, trông rõ mồn một, và khắc tên cô bằng chữ vàng, đề rõ cô là một nàng công chúa. Rồi họ đem quan tài lên núi, cắt phiên nhau canh gác. Đến cả loài vật cũng đến viếng Bạch Tuyết. Trước hết là cú, rồi đến quạ, sau cùng là chim bồ câu. Xác của Bạch Tuyết để trong quan tài đã lâu, mà sắc mặt vẫn tươi như cũ, da vẫn trắng như tuyết, môi vẫn đỏ như máu, và tóc vẫn đen như gỗ mung. Một hôm, có hoàng tử đi rừng về muộn, tới nhà các chú lùn xin ngủ nhờ. Hoàng tử trông thấy trên núi có chiếc quan tài, trong đó có Bạch Tuyết. Ngoài đề chữ vàng, hoàng tử liền bảo các chú lùn: "Các chú, để cho ta cái quan tài kia, muốn lấy bao nhiêu ta cũng trả." "Hoàng tử có trả cho chúng tôi một núi vàng, một biển bạc, chúng tôi cũng không bán." Hoàng tử mới nói: "Thế thì các chú biếu ta vậy, ta sẽ yêu nàng và chăm sóc nàng, coi nàng là người yêu của ta." Nghe hoàng tử nói thế, các chú lùn tốt bụng động lòng thương và bằng lòng cho. Hoàng tử sai thị vệ khiêng quan tài đi. Người khiêng vấp phải rễ cây, làm nảy người Bạch Tuyết lên. Bạch Tuyết nôn miếng táo có độc ra. Tức thì nàng sống lại và mở mắt, nâng nắp quan tài lên, ngồi nhổm dậy và kêu lên: "Trời ơi, đây là đâu?" Hoàng tử mới mừng rỡ nói: "Nàng ở đây với ta." Rồi hoàng tử kể cho Bạch Tuyết nghe đầu đuôi câu chuyện. Hoàng tử nói tiếp: "Ta yêu nàng nhất đời. Nàng hãy về cung điện vua cha với ta. Ta sẽ cưới nàng làm vợ." Bạch Tuyết vui vẻ theo gót hoàng tử về cung. Lễ cưới được cử hành rất long trọng. Mụ dì ghẻ gian ác của Bạch Tuyết cũng được mời đến dự tiệc. Mụ ăn mặc lộng lẫy, đến gương soi và hỏi: "Gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được giường như ta?" Gương mới đáp: "Tâu bà đẹp tuyệt trần, nhưng bà hoàng mới muôn phần đẹp hơn." Mụ dì ghẻ giận rung lên. Mới đầu mụ toan không đi ăn cưới, nhưng mụ đứng ngồi không yên, sốt ruột đi xem mặt cô dâu. Mụ bước vào và nhận ra ngay là Bạch Tuyết. Sợ quá đứng thần người ra, không nhúc nhích được. Rồi quả tim độc ác của mụ vỡ tan, mụ lăn ra chết. Và Bạch Tuyết ở cùng hoàng tử hạnh phúc đến suốt đời. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi.
chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Đó là sự tích, gốc tích của bộ Long Họa và bộ Long Công. Xưa kia, Họa và Công là đôi bạn chí thân. Cũng vì màu lông của chúng giống nhau, con nào con nấy đều xám xịt như vừa rút ở vùng lên. Lúc ấy, chúng làm gì đã có bộ cánh như được bây giờ. Cả hai con đều tự biết mình xấu, nên không dám chơi với ai cả. Riêng Công, dưới mắt Họa thì lại càng xấu tệ. Cái đầu bé tí chẳng cân xứng với con người. Thêm vào đó, một cái cổ dài và ngẩn nghêu, thật khó coi hết sức. Một hôm, Họa bảo Công: "Đằng kia, có người thợ vẽ có thuốc đủ loại màu. Chúng ta hãy ăn trộm về mà tô chuốt cho nhau, sửa lại bộ cánh cho đẹp." Công gật gù nhận lời. Hôm ấy, người thợ đang vẽ dở cho người ta một bộ tứ bình. Thuốc vẽ còn bỏ lăn lóc bốn bên người. Thừa dịp người vợ ngủ ngày, hai con vật lần lượt mò vào lấy trộm bút lông và thuốc vẽ, đưa ra một gò con ở giữa hồ rừng đấy. Lần thứ ba chúng nó toan vào lấy một mẻ nữa, nhưng người thợ vẽ đã ngủ dậy. Chúng đành trở ra kiểm lại, thì thấy chỉ được có một thỏi mực tàu, một gói thuốc xanh và một gói kim nhũ. Họa mới bảo: "Thôi được, chúng ta bắt đầu vẽ cho nhau đi." Nói đoạn, Họa bắt Công nằm xuống cho mình tô điểm. Họa vốn khéo tay, thoạt tiên nó dùng màu xanh tô vào đầu, vào cổ, vào cả mình của con Công. Tô đến đâu, rắc kim nhũ đến đấy. Đến cái đuôi, Họa bắt Công phải cố xòe ra như cánh quạt cho mình vẽ được kỹ lưỡng. Ở mỗi lông đuôi, Họa vẽ những vòng tròn và tô màu bằng mực tàu và kim nhũ rất đẹp. Tô xong đắc ý, Họa bắt Công phơi cái đuôi cho thật khô. Công vốn vụng về, nên khi bắt tay vào tô điểm cho Họa thì nó lúng túng. Hơn nữa, lúc đó màu xanh và kim nhũ đã cạn. Giữa lúc Công không biết trang sức cho Họa như thế nào, giữa lúc Công chưa biết trang sức cho Họa như thế nào, thì bỗng có Họa Khoan ở đâu bay tới. Họa Khoan vốn có họ với nhà Họa. Hồi ấy, màu lông của nó trắng toát như vôi. Chưa đổ xuống, nó đã giục tíu tít: "Anh Họa, anh làm gì đó? Mau đi về phía phương đông." "Để làm gì?" "Có tin cho biết rằng phía đó mới có một trận đánh nhau to, thầy chết như rạ. Thật là một dịp may hiếm có." Họa nghe đến thịt người thì sự thèm muốn làm cho nó không tự chủ được nữa. Họa bảo với Họa Khoan: "Thế à, nhưng để nó tô điểm cho tao cái đã, chịu khó chờ tí nhé." "Không được, phải đến trước ban đêm, ngày mai mới đến thì người ta chôn hết còn gì." Họa nóng nảy giục Công: "Thế thì mày phải làm gấp lên mới được." Họa Khoan thấy Công đẹp nên cũng muốn có một bộ cánh tươm tất. Nó xen vào: "Anh Họa, anh làm ơn cho tôi một tí với, tôi cũng cần ăn mặc tử tế một chút." Họa vui lòng chia sẻ phần thuốc vẽ của mình cho người em họ. Công nhưng lúc Họa vội nên chả cần ngắm nghía gì lôi thôi, trút một nửa số mực tàu lên đầu Họa. Mực chảy đến đâu, người Họa đen đến đó. Công còn hữu ý bôi cả vào mỏ, vào chân, làm cho toàn bộ người của Họa đen nhánh như cột nhà cháy. Đến lượt tô cho Họa Khoan, Công cũng đổ số mực còn lại lên người nó. Khi nước mực rót xuống đâu, Họa Khoan hơi ngại rụt cổ lại. Thành thử, cổ của nó có một cái ngấn không bị mực lấm đến. Nhìn thấy Công tô điểm cho Họa Khoan, Họa mới biết là mình dại, không dưng lại để cho một kẻ vụng về trang điểm. Nhưng việc đã lỡ, còn biết làm gì được nữa. Tức mình quá, hai anh em nhà Họa chỉ còn biết mắng cho Công một trận rồi bỏ đi. Từ đó, Họa không chơi với Công nữa. Cũng vì thế mà ngày nay, dòng dõi loài Công
có bộ cánh rất sặc sỡ. Đi đâu chúng nó cũng ưỡn ẹo và luôn miệng khoe khoang: Cuông tốt, cuông tốt. Trái lại, dòng dõi loài quạ thì bộ cánh đen thui như mực. Trong đó có quạ khoan đặc biệt là có một cái ngấn trắng ở xung quanh cổ. Vì phải bộ cánh xấu quá nên quạ rất thẹn thùng, đi đâu cũng than thở: Quạ xấu hổ, quạ xấu hổ. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Câu chuyện được mang tên Sự tích Đèo Phật Tử. Ngày xưa có 4 người. Đêm ngày đọc kinh niệm Phật, quyết tu cho thành đạo. 4 người có 4 họ khác nhau: Hoàng, Trần, Lý, Lắm. 3 người là đàn ông, riêng một người họ Lắm là con gái. Sau hàng chục năm tụng kinh, niệm Phật, ăn chay tu chí trong chùa, họ đều trở thành những tăng ni đắc đạo. Chọn được ngày lành tháng tốt, họ liền cùng nhau tìm đường lên núi Thiên Sơn để hóa Phật. Đường đi núi Thiên Sơn xa lắc xa lơ, thành thử họ phải đi ròng rã mấy năm trời mới tới nơi. Đến chân núi Thiên Sơn, cả 4 người đều mệt nhọc không sao tả xiết. Nhưng ai cũng nghĩ là đã tu thân quyết chí đến được đây mà bỏ cuộc thì uổng quá. Nên dù trời đã gần tối, họ vẫn theo một đường mòn để leo lên đỉnh núi. Khi tới được đỉnh đèo, đêm đã khuya lắm, trời tối như mực, bụng thì đói cồn cào. Họ kiệt sức, không đi tiếp được nữa. Cái đói và mệt nhọc buộc họ phải dừng lại nghỉ, nhưng không một ai chợp mắt nổi. Bỗng một người trong họ lên tiếng: Bây giờ nếu có một cây gậy ướt thì các bậc đàn anh muốn ăn gì nào? Mọi người đã quá đói và mệt nên họ không còn giữ gìn nữa. Ai thích thứ gì, dù những người tu hành phải kiêng, nay cũng nói toạc ra. Thoạt tiên, người họ Trần nói: Tôi ước được chén một bữa thịt chó, có đủ gia vị, cúc tần, diền lát, rau mùi và húng chó. Người họ Trần đang kể lễ thì người họ Hoàng ngắt lời: Tôi mơ ước có một bữa thịt trâu, trâu càng già càng dai, nhai càng đã răng. Người họ Lý mới tiếp lời luôn: Tôi chỉ muốn một bữa thịt gà luộc có lá chanh mà thôi. Sau cùng Nico Lắm nói: Tôi chỉ thích một bữa rau luộc cho mát ruột và húp cho đỡ khát thôi. Sáng dậy, khi mọi người đang chuẩn bị xuống đèo đi tiếp, thì có một ông già râu tóc bạc phơ chống gậy từ chân dốc đi lên, vẻ mệt mỏi nhưng cất giọng sang sảng hỏi: Các người ở đâu đến đây? Thưa cụ, bần tăng chúng tôi tìm đường lên núi Thiên Sơn để hóa Phật đấy ạ. Giả mong cụ chỉ đường giúp cho. Nghe xong câu trả lời, ông già nói: Được, ta sẽ đưa các người đến núi Thiên Sơn. Nhưng bây giờ các người hãy nhổ nước bọt xuống lá cây xem đã. Nói xong, ông già rút từ trong túi ra 4 cái lá bồ đề to như nhau, rồi đặt trước mặt cho từng người nhổ vào đất. 4 người nhổ xong đều cảm thấy lợm giọng, ruột gan nao nao buồn nôn. Trong nháy mắt cả 4 người đều nôn tống nôn tháo. Quái lạ là đêm hôm qua ai ước ăn gì đều nôn ra thứ đó. Thấy 3 người nôn nào là thịt gà, thịt trâu và thịt chó, duy chỉ có Nico họ Lắm là nôn ra rau xanh. Ông già mới bèn nói: Chính đây là đỉnh núi Thiên Sơn. Các người đã đến cõi Phật rồi, nhưng nôn ra toàn những thứ kiêng kỵ thì làm sao mà gọi là chân tu được. Các người không thể hóa Phật được đâu.
Rồi ông già lại chỉ vào Nico họ Lắm mà nói: Người này cứ theo đỉnh chóp mà lên, chớ có đi xuống, sắp tới nơi rồi. Nico họ Lắm theo đường mà lên, rồi hóa thành Phật Bà Quan Âm. Phật Bà có nhiều phép lạ để trị bọn âm binh quấy nhiễu, giữ gìn phúc lành cho muôn dân. Ngày nay họ Lắm thờ Phật Quan Âm trong nhà, và mỗi khi Tết đến cúng Phật Bà đều phải có một bát canh rau. Còn ba người kia xấu hổ vì không được hóa Phật, lại mất bao công sức tu thân, nên buồn rầu mà chết ở giữa đỉnh đèo. Họ chết ở nơi hoang vắng đó, chẳng ai hay mà chôn cất. Nên sau này người đời truyền nhau, khi đi qua đèo đều phải mang theo nắm đất hay hòn đá ném vào chỗ đó để đắp thành mộ. Chỗ đất ấy người ta gọi là mộ Phật. Từ đó mộ Phật ngày một lên cao, và tên đèo được đổi thành đèo Phật Tử. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Câu chuyện được mang tên Sự tích Tháp Báo Ân. Ngày xưa, ở xã Bình Quân, huyện Cẩm Giàng, có vợ chồng một phú ông nọ sinh được mỗi một cô con gái. Cô xinh đẹp nhất làng, tính nết lại dịu dàng, hiền hậu. Nhưng nhà cô có nuôi thầy cho con trai ăn học. Phú ông cũng cho con gái theo đòi nghiêng bút. Cô rất thông minh, học chóng tiến tới. Chẳng bao lâu đã thông kinh sách. Nghe tin cô đẹp người, tốt nết lại hay chữ. Bọn con trai quanh vùng cũng đã nhiều kẻ rắp ranh. Nhưng phú ông tự nhủ: con gái ta phải sánh duyên với người nào văn chương lỗi lạc, chứ về với bọn phàm phu tục tử thì thật uổng phí xuân xanh một đời. Nghĩ vậy, có mấy đám con nhà giàu và quyền quý cho người tới dạm hỏi, ông đều lắc đầu từ chối. Cô gái càng lớn càng xinh, càng chăm học, thơ phú làm ra khó có ai theo kịp. Nhưng không ngờ thật là trớ trêu, trong người cô mang một chứng bệnh mà thầy thuốc đành bỏ tay. Đó là bệnh hủi. Chứ cô còn e lệ giấu kín, không cho ai biết. Nhưng ngày một ngày hai, những chỗ sưng thối lở loét bắt đầu hành hạ. Cô không thể che mắt thiên hạ được. Thấy bà con làng xóm xì xào về bệnh tình của con gái, và cũng e ngại chứng bệnh dễ lây. Phú ông đành phải làm một ngôi nhà bên cạnh đường, nhưng xa làng, để cho cô ở riêng biệt. Chỉ thỉnh thoảng cho con hầu mang tới gạo muối, tiền nông cho cô chi dùng hàng ngày, không để thiếu thốn. Cứ như thế, cô gái xấu số nọ chịu nhận cuộc sống cô đơn buồn rầu đã hơn một năm. Một hôm, có một thầy cử trẻ tuổi trên đường đi thi hội. Vừa đi lọt vào lùm cây thì trời bỗng đổ cơn mưa. Anh nhanh chân tìm một gốc cây để ẩn nấp. Nhưng trận mưa kéo dài mãi đến tối, cho nên vừa ngớt hột mưa, anh phải vội vã đi tìm chỗ nghỉ trọ. Vừa hay bên cạnh đường, anh thấy le lối có ánh đèn, bèn chạy tới gọi cổng. Không biết đấy là nhà cô gái Hủi. Tiếng cô gái nói vọng ra: ai đấy, hãy đi kiếm chỗ khác mà trọ, ở đây nhà cửa chật chội không ở được đâu. Đứng ở ngoài cửa, thầy cử ta nèo nài: tôi đây, xin làm ơn cho tôi vào hơ nóng một tí, kẻo vừa rồi mưa ướt hết cả. Xin mời khách đi nữa sẽ có một chỗ trọ, nhà tôi vắng vẻ không tiện mời vào. Tôi là cử nhân họ Trần đi thi hội, vì làng xóm còn quá xa, xin cho nghỉ lại một tí, nếu không tiện thì tôi sẽ đi. Thấy giọng có vẻ cầu khẩn, lại nghe khách tự xưng là con nhà lễ giáo,
Cô gái bỗng động lòng thương, bèn ra mở cổng mời vào. Dưới bóng đèn, cô thấy khách là một chàng trai ngoài 20 tuổi, dáng người nho nhã, ăn nói lễ phép, thì không nỡ từ chối nên tươi cười. Bố mẹ đi vắng cả, chỉ có Tiếp ở nhà. Người xưa có nói, nam nữ thận trọng từ cái trao tay. Mời chàng trọ lại đây thật là bất tiện. Nhưng nay thấy chàng đi đường mệt nhọc và ướt át, chẳng dám khăng khăng giữ lễ. Vậy mời chàng cứ nghỉ lại đây, có cần gì thiếp xin giúp đỡ. Nói rồi đốt lửa cho khách sưởi, lại thổi cơm mời ăn. Thầy cử thấy cô gái mặt mũi xinh đẹp, ăn nói khôn ngoan, tốt bụng, lại có vẻ có nhà có học, thì trong bụng lấy làm mến, bèn hỏi. Đa tạ cô chẳng nể phiền hà, hết lòng giúp đỡ. Việc đó tôi không dám quên ơn. Tôi cũng không ngờ cô lại là kẻ theo nghiệp sách đèn. Chẳng hay cô là con gái nhà ai, bố mẹ làm gì. Cô gái nói thật tất cả, trừ cái bệnh của mình. Thấy cô học giỏi, thầy cử bèn cùng cô xướng họa. Hai bên đối đáp với nhau đến khuya. Dần dần từ chỗ yêu mến, thầy cử đâm ra bạo dạn. Lại thấy chủ nhân một thân một mình, thầy bèn ngỏ lời đến nước kết hôn. Thương thân tuổi phận, cô gái rơi nước mắt, nói. Phận thiếp xấu số, không đáng là kẻ nâng khăn sửa túi cho chàng. Xin chàng hãy để tâm vào việc thi cử trước mắt, sau này có gì cũng chưa muộn. Thấy nàng sụt sùi, thầy cử không biết ẩn tình, bèn bước lại khuyên dỗ. Cuối cùng không ngăn được lửa tình, anh nắm lấy tay nàng đòi cầu thân. Cô gái tuy e lệ cũng không từ chối. Hai bên coi nhau như vợ chồng. Sáng dậy, thầy cử vội ra đi cho kịp ngày thi. Khi hai bên từ giã, anh hẹn. Một lời đã thề quyết 100 năm, xin nàng hãy chịu khó chờ. Chuyến này dù đổ hay hỏng, tôi cũng sẽ cậy người đưa Lục Lễ đến rước nàng làm vợ. Sau khi thầy cử ra đi, cô gái nghĩ đến số phận hẩm hiu thì vô cùng đau khổ. Cô tự nghĩ, ta may mắn được chàng thương tới, nhưng chàng đâu có biết ta bệnh hoạn khốn khổ thế này. Nếu chàng mà biết, thì ta còn mặt mũi nào nữa. Chẳng thà chết quách còn hơn. Suốt ngày hôm ấy, nàng vừa tưởng nhớ vừa tuyệt vọng. Trong một cơn phẫn chí đến cực độ, cô gái bỗng dưng ngất đi, hồn lìa khỏi xác lúc nào không biết. Sau đó mấy ngày, vợ chồng phú ông mới hay tin. Cả nhà đổ tới chỉ còn biết than khóc và an táng người bạc mệnh ở ngay trong ngôi nhà của nàng. Lại nói chuyện thầy cử sau khi giã từ, đi luôn mấy ngày tới Kinh Kỳ. Hình ảnh cô gái tài hoa gặp nhau trong một đêm tình nghĩa, ái ân choáng hết tâm trí chàng trẻ tuổi. Vào trường thi, bài của anh làm rất trôi chảy. Nhưng khi vào kỳ cuối, bài văn sách đầu đề ra có phần hiểm hóc, làm anh cứ ngậm bút mãi. Cuối cùng viết thành bài. Nhưng sau khi ra trường, bước về quán trọ, anh mới nhớ là mình đã viết nhầm mấy chỗ. Anh lắc đầu tặc lưỡi. Chết thật, thế này thì còn đổ với Đạt thế nào nữa. Lúc ông chủ khảo chấm đến bài của anh thì thấy không thể đổ được, sắp hạ bút xuống phê chữ liệt. Chủ khảo bỗng thấy tay mình như bị ai giữ cứng. Ông đành phải bỏ bút xuống bàn. Bỗng ông cảm thấy buồn ngủ ríu mắt. Chợp đi một lúc, ông mơ màng thấy một cô gái rất xinh tiến tới trước mặt, chắp tay vái lia lịa và nói: Đây là quyển thi của chồng tôi, xin ngài làm ơn rộng bút cho.
Tỉnh dậy, chủ khảo lấy làm lạ, bèn đọc lại một bài văn một lần nữa, thì cũng lại thấy không thể đổ được. Toan cầm bút phê, thì quảng bút tự nhiên rơi xuống đất. Ông chưa kịp nhặt lên, bỗng lại chợp đi. Bóng cô gái lúc nãy lại hiện ra trước mặt. Một hai, xin hãy vớt cho quyển văn ấy. Ông bèn hỏi, nàng ở đâu ra? Đáp, tôi là con gái họ Nguyễn, quán xã Bình Quận, huyện Cẩm Giang. Thế rồi bóng cô gái lại biến đi. Chủ khảo giật mình tỉnh dậy. Ông hết sức ngạc nhiên, miệng lẩm bẩm, quái lạ, nhà thí sinh này hẳn có âm công gì đây, nên âm hồn theo từ xa đến để báo. Ta cũng không nỡ thẳng tay. Nghĩ vậy, cuối cùng cũng lấy vớt cho đổ. Hôm thầy cử, bây giờ đã là quan tân khoa, cùng các bạn đến chào chủ khảo, thì ông này lưu một mình tân khoa họ Trần lại. Đoạn hỏi anh đã có vợ chưa? Anh mới đáp, thưa chưa. Thế nhà anh có làm âm công gì không? Anh mới lắc đầu, tôi không nghe ai nói gì, chắc là chẳng có. Chủ khảo bèn kể cho anh nghe về một cô gái 2 lần báo mộng trong khi chấm bài. Sau này Ráp Phách mới biết đó là bài của anh. Rồi nói, anh đáng lý không được đổ, vì bài văn sách làm kém. Được đổ cũng nhờ cô gái ấy. Nghe đoạn, anh ngồi ngẫm nghĩ hồi lâu, nhưng cũng không hiểu ra thế nào cả. Đành nói ít câu cảm ơn rồi cáo từ ra về. Lần vinh quy ấy, quan tân khoa họ Trần nhắm người nhà phải sắm thêm cái võng thứ hai. Anh dự định khi đoàn về nghe ngôi nhà của người yêu thì đón nàng về, luôn thể vinh quy cùng với vu quy một ngày. Không ngờ khi số cổng bước vào, đã thấy một ngôi mã mới nằm lù lù ở giữa nhà. Anh giật mình, tưởng như có gáo nước lã dội vào lưng, nghĩ rằng lần trước mình gặp phải ma. Lập tức anh cho người nhà đi dò hỏi. Người nhà trở về báo cho anh biết đó là mã một cô gái con nhà phú ông nọ, chưa chồng, nhưng bị hủi phải ra ở riêng tại đây, chỉ mới mất trong vòng nửa tháng nay. Bấm đốt ngón tay, anh mới biết người yêu mất sau khi mình đi một ngày. Sực nhớ tới câu chuyện kể của chủ khảo, anh hết sức thương cảm, miệng mới lẩm bẩm, như thế là hồn nàng đã theo ta đến Kinh Kỳ để giúp cho ta khỏi bị đánh hỏng. Sau khi công việc vinh quy đã xong, anh tìm đến nhà phú ông kể hết mọi việc cho nghe, rồi nói, mặc dù nàng đã chết, cũng xin ông cho tôi được làm rể, vì một ngày cũng là nghĩa. Phú ông không ngờ lại có chuyện lạ lùng như thế, chối từ không dám nhận. Nhưng vì quen nghè mới nói mãi, cuối cùng ông đành vâng lời. Bấy giờ anh mới sắm sửa một lễ tể trọng thể, đưa đến nhà nàng, lấy danh nghĩa là chồng tế vợ, lại thuê thợ xây bên cạnh mã một cái tháp, trong lòng có mấy chữ: cô Nguyễn Thị là vợ của tiến sĩ họ Trần. Dân quanh vùng ấy gọi tháp ấy là tháp báo ân. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam. Câu chuyện được mang tên Truyền thuyết con rồng cháu tiên. Truyền thuyết con rồng cháu tiên hay là sự tích trăm trứng nợ trăm con. Truyền thuyết kể về Lạc Long Quân và Âu Cơ trong kho tàng văn học nhân gian ở Việt Nam, là một truyền thuyết rất hay và đẹp vào hào vật nhất, nhằm giải thích
và suy tôn nguồn gốc giống nòi cao quý của dân tộc Việt ta. Các bé hãy lắng nghe nhé. Cách đây lâu đời lắm, ở lĩnh Nam có một thủ lĩnh tên là Lộc Tục, hiệu là Kinh Dương Vương. Sức khỏe tuyệt trần, lại có tài đi lại dưới nước như đi trên cạn. Một hôm, Kinh Dương Vương đi chơi hồ Động Đình, gặp Long Nữ là con gái của Long Vương. Hai người kết thành vợ chồng và ít lâu sau sinh được một trai, đặt tên là Sùng Lâm. Lớn lên, Sùng Lâm rất khỏe, một tay có thể nhấc bổng lên cao tảng đá hai người ôm. Cũng giống như cha, Sùng Lâm có tài đi lại dưới nước như đi trên cạn. Khi nối nghiệp của cha, chàng lấy hiệu là Lạc Long Quân. Lúc bấy giờ ở đất lĩnh Nam còn hoang vu, không một nơi nào yên ổn. Lạc Long Quân quyết chí đi du ngoạn khắp nơi. Đến vùng bờ biển Đông Nam, Lạc Long Quân gặp một con cá rất lớn. Con cá này đã sống từ lâu đời, mình dài hơn 50 trượng, đuôi như cánh bướm. Miệng nó có thể nuốt chửng 10 người cùng một lúc. Khi nó bơi thì sóng nổi ngất trời, thuyền bè qua lại đều bị nó nhận chìm, người trên thuyền đều bị nó nuốt sống. Dân chài rất sợ con quái vật ấy, họ gọi nó là Ngư Tinh. Chỗ ở của Ngư Tinh là một cái hang lớn, ăn sâu xuống đáy biển. Trên hang có một dãy núi đá cao để ngăn miền duyên hải ra làm hai vùng. Lạc Long Quân quyết tâm giết loài yêu quái, trừ hại cho dân. Chàng đóng một chiếc thuyền thật chắc và thật lớn, rèn một khối sắt có nhiều cạnh sắt, nung cho thật đỏ, rồi đem khối sắt xuống thuyền, chèo thẳng đến Ngư Tinh. Lạc Long Quân giơ khối sắt lên, giả cách như là cầm một người ném vào miệng cho nó ăn. Ngư Tinh há miệng đón mồi. Lạc Long Quân lao thẳng khối sắt nóng bỏng vào miệng nó. Ngư Tinh bị trái họng vùng lên chống cự, quật đuôi vào thuyền của Lạc Long Quân. Lạc Long Quân liền rút gươm chém Ngư Tinh làm 3 khúc. Khúc đầu của nó hóa thành một con chó biển. Lạc Long Quân lấy đá ngăn biển, chặn đường để giết chết con chó biển đi, vớt đầu lên một hòn núi. Nay hòn núi ấy được gọi là Cẩu Đầu Sơn. Còn khúc mình của Ngư Tinh trôi ra xứ Mạn Cẩu, nay còn gọi là Cẩu Đầu Thủy. Còn khúc đuôi của Ngư Tinh thì Lạc Long Quân lột lấy da, đem phủ lên hòn đảo giữa biển. Đảo ấy ngày nay còn mang tên là Bạch Long Vĩ. Trừ xong nạn Ngư Tinh, Lạc Long Quân đến Long Biên. Ở đây có con cáo 9 đuôi, sống đến hơn 1000 năm, đã thành tinh. Nó trú trong một hang sâu, dưới chân một hòn núi đá ở phía tây Long Biên. Con yêu này thường hóa thành người trà trộn trong nhân dân, dụ bắt con gái đem về hang hãm hại. Một vùng từ Long Biên đến núi Tản Viên, đầu đầu cũng bị hồ tinh hãm hại. Nhân dân hai miền rất lo sợ, nhiều người phải bỏ cả ruộng đồng, nương rẫy, kéo nhau đi nơi khác để làm ăn. Lạc Long Quân thương dân, một mình một gươm tiến đến sào huyệt của hồ tinh, tìm cách trừ khử nó. Khi Lạc Long Quân về tới cửa hang, con yêu tinh thấy bóng người liền xông ra. Chàng liền hóa phép làm mưa gió, sấm sét vây chặt lấy con yêu. Giao chiến luôn 3 ngày 3 đêm, con yêu dần dần yếu sức, tìm đường tháo chạy. Lạc Long Quân đuổi theo chém đứt đầu nó. Nó hiện nguyên hình là một con cáo khổng lồ 9 đuôi. Lạc Long Quân vào hang cứu những người còn sống sót, rồi sai các loài thủy tộc dâng nước sông Cái, xoáy hang của cáo thành một vực sâu, người đương thời gọi là đầm Sát Cáo, đời sau mới gọi là Tây Hồ.
Dẹp yên nạn hồ tinh, nhân dân quanh vùng lại trở về cày cấy trên cánh đồng ven hồ và dựng nhà lập xóm trên khu đất cao ấy, gọi là làng Hồ, đến nay vẫn còn. Thấy dân vùng Long Biên đã được yên ổn làm ăn, Lạc Long Quân đi ngược lên vùng rừng núi đến đất Phong Châu. Ở vùng này có một cây cổ thụ gọi là cây chiên đàn, cao hình nghìn trượng. Trước kia cành lá xum xuê tươi tốt, che kín cả một khoảng đất rộng. Nhưng sau nhiều năm, cây khô héo biến thành yêu tinh, người ta gọi là mộc tinh. Con yêu này hung ác và quỷ quyệt lạ thường. Chỗ ở của nó không nhất định, khi thì ở khu rừng này, khi thì ở khu rừng khác. Nó còn luôn luôn thay hình đổi dạng, ẩn nấp khắp nơi, dồn bắt người để ăn thịt. Đi đến đâu cũng nghe thấy tiếng khóc than thảm thiết. Lạc Long Quân quyết ra tay cứu dân diệt trừ loài yêu quái. Chàng phải luồn hết rừng này đến rừng kia, và qua nhiều ngày gian khổ mới tìm thấy chỗ ở của con yêu tinh này. Lạc Long Quân giao chiến với nó trăm ngày trăm đêm, làm cho cây lông đá lở, trời đất mịt mù mà vẫn không thắng được nó. Cuối cùng Lạc Long Quân phải dùng đến những nhạc cụ như chiên, trống, làm cho nó khiếp sợ và chạy về phía tây nam, sống quanh quất ở vùng đó. Người ta gọi là quỷ xương cuồng. Diệt xong được nạn yêu quái, Lạc Long Quân thấy dân vùng này vẫn còn đói khổ thiếu thốn, phải lấy vỏ cây để che thân, tết cỏ danh làm ổ nằm. Bèn dạy cho dân biết cách trồng lúa nếp, lấy ống tre để thổi cơm, đốn gỗ làm nhà sàn để ở, phòng thú dữ. Lạc Long Quân còn dạy cho dân ở cho ra cha con, vợ chồng. Dân cảm ơn đức ấy, xây cho Lạc Long Quân một tòa cung điện nguy nga trên một ngọn núi cao. Nhưng Lạc Long Quân không ở, thường về quê mẹ dưới thủy phủ và dặn dân chúng rằng: hễ có tai biến gì thì gọi cho ta sẽ về ngay. Lúc bấy giờ có Đế Lai từ phương Bắc đem quân tràn xuống phương Nam. Đế Lai đem theo cả người con gái yêu rất xinh đẹp của mình là Âu Cơ và nhiều thị nữ. Thấy lĩnh Nam phong cảnh tươi đẹp, lại nhiều chim muôn, nhiều gỗ quý, Đế Lai sai quân dựng thành đắp lũy, định ở lâu dài. Phải phục dịch rất cực khổ. Nhân dân chịu không nổi, hướng về biển Đông gọi to: bố ơi, sao không về cứu dân chúng con? Chỉ trong chớp mắt, Lạc Long Quân đã về. Nhân dân kể chuyện, Lạc Long Quân hóa thành một chàng trai rất đẹp, có hàng trăm đầy tớ theo hầu, vừa đi vừa hát đến thẳng chỗ Đế Lai ở. Lạc Long Quân không thấy Đế Lai đâu cả, mà chỉ thấy một cô gái nhan sắc tuyệt trần, cùng vô số thị tỳ và binh lính. Cô gái xinh đẹp đó là Âu Cơ. Thấy Lạc Long Quân uy nghi tuấn tú, nàng đem lòng say mê, xin đi theo Lạc Long Quân. Lạc Long Quân đưa Âu Cơ về ở trong cung điện của mình trên núi cao. Khi Đế Lai về đến, không thấy con gái đâu, bèn sai quân lính đi tìm khắp nơi. Hết ngày này qua ngày khác, Lạc Long Quân sai hàng vạn các ác thú ra chặn các nẻo đường, xé xác bọn chúng làm cho chúng khiếp sợ bỏ chạy. Đế Lai đành tu quân về phương Bắc. Lạc Long Quân ở với Âu Cơ được ít lâu thì Âu Cơ có mang, sinh ra một cái bọc. Sau 7 ngày, cái bọc nở ra 100 quả trứng. Mỗi trứng nở ra được một người con trai. 100 người con trai đó lớn lên như thổi. Tất cả đều xinh đẹp, khỏe mạnh và thông minh tuyệt vời. Hàng chục năm trôi qua, Lạc Long Quân sống đầm ấm bên cạnh đàn con, nhưng lòng vẫn nhớ về thủy phủ. Một hôm, Lạc Long Quân từ giã Âu Cơ và đàn con
hóa thành một con rồng vụt bay lên trên mây, bay về biển cả. Âu Cơ và đàn con muốn theo Lạc Long Quân, nhưng không đi được, buồn bã ở lại trên núi. Hết ngày này qua ngày khác, họ mỏi mắt trông chờ mà vẫn biền biệt tâm hơi, không thấy Lạc Long Quân trở về. Nhớ chồng, Âu Cơ đứng trên ngọn núi cao hướng về biển Đông và lên tiếng gọi: "Bố nó ơi, sao không về để mẹ con chúng tôi sầu khổ thế này?" Lạc Long Quân trở về tức khắc. Âu Cơ mới trách chồng: "Thiếp vốn sinh trưởng ở núi cao, động lớn, ăn ở với chàng xin được trăm trai. Thế mà chàng nỡ lòng bỏ đi để mặc con thiếp sống bơ vơ khổ não." Lạc Long Quân nói: "Ta là loài rồng, nàng là giống tiên, khó ở với nhau lâu dài. Nay ta đem 50 con về miền biển, còn nàng đem 50 con về miền núi, chia nhau chỉ vì các nơi. Kẻ lên núi, người xuống biển. Nếu gặp sự nguy hiểm thì báo cho nhau biết, cứu giúp lẫn nhau, đừng có quên." Hai người từ biệt nhau, 100 người con trai tỏa đi khắp nơi. 100 người đó trở thành tổ tiên của người Bách Việt. Người con trưởng ở lại đất Phong Châu, được tôn làm vua nước Văn Lang, lấy hiệu là Hùng Vương. Vua Hùng chia ra làm 10 năm bộ, đặt tướng Văn, Võ gọi là Lạc Hầu, Lạc Tướng. Con trai vua gọi là Quan Lang, còn con gái gọi là Mỹ Nương. Ngôi vua đời đời gọi chung một danh hiệu là Hùng Vương. Lạc Long Quân là người mở mang cõi lĩnh Nam, đem lại sự yên ổn cho dân. Vua Hùng là người dẫn nước, truyền nói được 18 đời. Do sự tích Lạc Long Quân và Âu Cơ, nên dân tộc Việt Nam vẫn kể mình là dòng giống tiên rồng. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích mới. Câu chuyện mang tên Truyền thuyết Thành Cổ Loa. Khi đã chiếm được đất Văn Lang, An Dương Vương đổi tên nước là Âu Lạc, đóng đô ở Phong Khê. Khu đất chọn để đắp thành là một quả đồi đất rắn như đá. Đám đông người hì hục đào đất, khuân đất hết ngày này ngày nọ sang ngày kia. Tòa thành cao dần. An Dương Vương cùng đoàn tùy tùng đến xem lấy rất làm hài lòng, cho là một tòa thành có thể đứng vững muôn đời. Sấm sét không lay chuyển, mưa bão không làm sạt được, và quân giặc cũng không thể phá nổi. Nhưng một đêm, cả bức tường thành quanh co đều đổ sập xuống như đất bằng. Vua An Dương Vương đến xem rất lấy làm tức giận. Ngài hỏi dò dân chúng gần đó, và họ kể rằng ban đêm họ nghe thấy những bước chân rầm rập ở các khắp ngã kéo đến, với những tiếng xì xào có thể là ma quỷ. Người đâu mà lại đông đến thế? Họ sợ quá nên không dám nhìn ra. Rồi họ lại nghe được những tiếng đổ ầm ầm như sấm dậy. An Dương Vương sai các tướng lãnh đốc thúc đắp lại thành cho kỳ được. Đám người hăng hái đắp lại không ngừng. Tường thành mỗi ngày một cao dần, và lại cao như tường thành cũ. Thế nhưng rồi một đêm, cả dãy tường thành lại sập xuống như đất bằng. An Dương Vương sai người đi hỏi dân chúng ở gần đó, thì họ lại nói lần như trước. Ban đêm, họ cũng nghe thấy những tiếng bước chân rầm rập như thiên binh vạn mã chạy qua. Rồi lại những tiếng huỳnh huỵch, tiếp đến những tiếng rầm rầm như sấm động. An Dương Vương lại xem chỗ địa thành, để cầu trời phù hộ mình đắp cho xong tòa thành này. Vua đi vòng quanh chân tường, vừa đi vừa suy nghĩ. Đột nhiên,
vua thấy một ông già râu tóc bạc từ phía xa đi lại. Đến gần An Dương Vương, ông tự xưng mình là thổ thần của vùng đất này, nói với vua rằng: Nhà vua đừng lo, sáng mai nhà vua ra đời ở bờ sông sẽ có sứ giả của Thanh Giang đến giúp nhà vua đắp thành. Nói xong, ông già biến mất. Hôm sau, mới tờ mờ sáng, An Dương Vương đã ra tận bờ sông để đợi giang sứ. Vừa bắt đầu tan sương thì có một con rùa vàng rất lớn nổi lên trên mặt sông, từ phía đông bơi vào bờ đến gần nhà vua. Rùa tự xưng mình là thần Kim Quy, sứ giả của vua Thủy Tề. An Dương Vương sai đặt giang sứ lên một chiếc mâm vàng và khiêng vào cung. Vua hỏi kế đắp thành, thần Kim Quy mới bảo rằng: Ở núi Thất Diệu có một con gà trắng sống lâu năm thành tinh. Nó có phép biến hóa khôn lường. Nó thường hãm hại khách qua đường và khách ngủ ở quán trọ trong vùng này. Các vua thời trước cùng bọn nhạc công chết đi đều chôn ở núi Thất Diệu. Những u hồn ấy từ lâu không tan, lẫn khuất trong khe than đá ở hang sâu. Những u hồn ấy có thù với nhà vua, nên đêm thanh vắng hợp thành từng đàn từng lũ đến xúi giục con tinh gà trắng phá thành đang xây của nhà vua đó. Con tinh gà trắng đã dẫn những u hồn ấy đến chân thành, dùng phép ma phá đổ tường thành, rồi gần sáng lại bay về núi. Con tinh gà trắng có tiền duyên với con gái lão chủ quán gần chân núi, nên hay hiện hình làm khách bộ hành ghé vào nhà lão. Khi thì nhập vào con gái lão, khi thì nhập vào con gà trắng của lão. Muốn đắp cho được thành, trước hết phải trừ cho tiệt giống yêu ma và giết đứa con gái cùng con gà trắng của lão chủ quán kia đi. Nghe lời thần mách bảo, vua sai mấy viên tướng đem quân vào rừng mai phục, rồi vua cải trang cùng thần Kim Quy giả làm khách bộ hành đến quán xin ngủ trọ. Chủ quán từ chối, lấy cớ là trong núi có nhiều yêu quái hay làm hại khách đi đường. Thế nhưng An Dương Vương và thần Kim Quy nhất định xin ở lại. Chủ quán phải chiều theo ý hai người. Đêm đêm, An Dương Vương nghe thấy những tiếng bước chân rầm rập ở ngoài. Những bước chân từ khắp các ngã đi lại rộn ràng, rồi thốt nhiên có bàn tay rất mạnh đập vào cái phên nhà lão chủ quán. Tiếp đến tiếng gọi người con gái lão. Thần Kim Quy lên tiếng nạt nộ. Tiếng ngoài im ngay, những tiếng bước chân cũng xa dần. Gần sáng lại có những tiếng bước chân rầm rập ở ngoài. Thần Kim Quy bảo An Dương Vương mở cửa phên ra, gọi quân mai phục đuổi theo đám yêu tinh đang rút lui về Thất Diệu. Quân lính vừa đuổi vừa giương nỏ bắn theo. Cứ một loạt tên bay đi là lại nổi lên những tiếng kêu ma quỷ khóc rung rợn. Tiếng rên rỉ khóc than mỗi lúc một thưa dần. Đến khi mặt trời mọc thì yêu khí tan. Quân lính của An Dương Vương đào được rất nhiều hài cốt và nhạc khí cổ trong các hang núi. Họ chất thành từng đống cao, đốt đi rồi cho than đổ xuống suối cho tan hẳn oan hồn. An Dương Vương và thần Kim Quy trở về quán trọ, bảo chủ quán hiến cho mình con gà trắng để tạ trời đất. Gà vừa bị cắt tiết thì con gái chủ quán cũng lăn ra chết. Giữa lúc ấy, có một con chim từ trong nhà bay vụt ra. Thần Kim Quy biết đó là con yêu tinh đã tìm đường chạy trốn, liền tung phép giết chết. Yêu ma đã trừ xong, thần Kim Quy lại hiện nguyên hình là con rùa vàng rất lớn. Thần rút một cái móng của mình trao cho An Dương Vương và dặn rằng: nhà vua hãy giữ móng chân này để làm lấy nỏ. Khi có giặc thì đem ra bắn, một phát có thể giết được hàng nghìn quân giặc. Nói xong, thần biến mất. Nhờ có thần Kim Quy trừ hết yêu ma, An Dương Vương ra lệnh cho quân lính và nhân dân xây lại thành. Chẳng bao lâu, tòa thành đắp xong, rộng tới 1000 trượng.
vừa dày vừa cao xoáy vòng như hình con ốc, nên gọi là loa thành. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Xin chào tạm biệt các bé nhé.